Và với phần rút thăm may mắn này thì đầu tiên là các bạn chúng ta phải đăng tải những cái clip cực đẹp lên TikTok hoặc là Facebook cá nhân của mình kèm những hashtag của chương trình. Sau đó thì chúng ta sẽ có thêm một cơ hội tham gia phần rút thăm may mắn để giao lưu cùng với các nghệ sĩ ngày hôm nay. Thế nên là các bạn ai chúng ta vẫn chưa tham gia vào chương trình quà tiền clear thì hãy nhanh.
Và ngoài các hoạt động này ra thì ngày hôm nay các bạn ơi, chúng ta sẽ được nhận về những phần quà, những chiếc light stick đến từ Clear, và chúng ta sẽ được trải nghiệm đường trượt nước có một